Mọi người có phải là bởi vì dậy sáng sớm quá nên bị mệt không? Đợt này cuối năm bận quá hay sao mà Dũng ngả dạ đây? Mai Trinh dậy rồi chứ đúng không? Mai Trinh chỉ bảo là Dạ em dạy rồi cô. không phải đâu Dạ do mà do cao nghiên. do con Nguyên bảo em dạy, dạy nào không em dạy rồi anh Nguyên dạy rồi. Em dạy em phải hồi tim của anh Nguyên từ 3 giờ rưỡi rồi. À, mình còn thiếu hàng đúng không? Vậy là chắc là mình sẽ bắt đầu được ngay đúng không Hồng? Hay không phải chờ đúng không? Ok chị em mình hôm nay mình sẽ đi tiếp một cái phần việc để mình làm việc nhóm cùng nhau nha. Sau khi suy nghĩ thì chị nghĩ là mình sẽ tận dụng các buổi sáng này để mình cùng nhau thảo luận và làm việc cho những cái phần việc mà mình cần phải làm, bởi vì có vẻ như là nếu mà trở về với công việc hàng ngày thì mọi người sẽ bị bận quá và không triển khai được công việc phải làm ấy, thì chị sẽ kết hợp luôn vào buổi sáng để mình có thể vừa học vừa mình thảo luận với nhau để ra những cái phần bài tập cho công việc mà mình phải làm luôn. Thì sáng nay chị sẽ cùng với cả chúng ta trở về với cả một cái câu chuyện của bài toán về 5 năm. Thì như hôm trước đến giờ thì mình hay nói về cái điểm A. Cao Nguyên, Mai Trinh, em đang có em ok lại với cả cái phần bài học rồi đúng không? Hello. Ok. Như vậy là mình sẽ có một cái điểm A trong hiện tại và điểm B ở trong tương lai. Cái này thì chị cũng rất là hay lấy cái hình vẽ là cái điểm A và cái điểm B này. Thì sau khi mà mình có điểm A và điểm B như này thì mình sẽ viết ra một cái lộ trình là mình sẽ định đi trong từng năm một thì là những cái điểm nào. Thì cái này nhiều lần mình đã thảo luận và làm việc ở trên lớp rồi. Thì hôm nay mình sẽ làm việc về một cái kỹ thuật có tên gọi là kỹ thuật SWOT. Hôm trước mình đã học với nhau là 7S. Chúng ta còn nhớ 7S không? Hôm thứ ba vừa rồi. Cao Nguyên. Ok. Thì 7S cũng như là SWOT là hai cái tool, hai cái phương pháp luận, hai cái tool, hai cái framework mà được xài để dùng để phân tích cái bức tranh hiện trạng của tổ chức. Và từ bức tranh hiện trạng này thì mình sẽ ra được những cái bài toán về kế hoạch hành động cho bài để hướng đến tương lai, và nó cũng là cái step một trong cái bước lập cái kinh doanh.
là bao giờ mình cũng sẽ có cái việc là phân tích. Yeah. Nó cũng sẽ có một cái việc là phân tích lại cái hiện trạng của mình, xem là hiện nay mình đang ở đâu, và để mình chuẩn bị cho cái kế hoạch và mục tiêu năm 2024 chẳng hạn. Thì đây là bước mà luôn luôn sẽ nằm ở trong việc là um, bước đầu, gần như là bước đầu tiên của một cái quá trình lập kế hoạch kinh doanh. Vì vậy cho nên hôm nay thì chị sẽ cùng với cả team mình dành thời gian để mình làm hai cái phân tích, một cái là SWOT và một cái là 7S của điểm nhấn group luôn. Thì trước khi mà đi đến cái phần này thì chị sẽ gửi đến chúng ta cái template. Mọi người đã nhận được cái file PowerPoint mà Hồng mà em Như gửi chưa? Chúng ta sẽ có một cái PowerPoint, trong đấy nó có các file. Ok, thì trước khi mà mình đi làm việc cùng nhau thì chị sẽ cùng mời chúng ta xem hai cái ví dụ của một công ty tên là Tesla. Thì chắc là Tesla trong lần trước thì mình cũng đã từng được xem cái phần phân tích về VP của Tesla rồi. Hôm nay thì chị có chuẩn bị hai cái phần của Tesla để mình xem, một cái là về 7F của Tesla và một cái là về suốt của Tesla, để mình cùng xem cái cách mà người ta phân tích như nào. Và từ đó thì mình sẽ thực hiện cái việc là chuyển hóa cái này vào trong cái câu chuyện của điểm nhấn quốc. Tại vì nó rất là đơn giản, nó 7 cái framework thôi, cho nên là chị sẽ bật clip để mình có thể cùng xem ở trên đấy. Chị sẽ cùng mình đi trước 7S nhé. Hello everyone, my name is Michael, and in this video I explain you the McKinsey 7S framework, and I will apply it to the Tesla company. Mọi người nhìn thấy hình ảnh và có nghe được tiếng không? Để chị bật nhé. Ok. Hello everyone, my name is Michael, and in this video I explain you the McKinsey 7S framework, and I will apply it to the Tesla company. The model was developed in the late 1970s by Tom Peters and Robert Waterman, former consultants at McKinsey & Company. There are 7 internal key factors of an organization in the framework to assess the well-being and future success of a company. There are 3 hard elements: strategy, structure, and systems. These 3 hard elements are relatively easy to identify, and management can influence them directly. And there are 4 soft elements: style, staff, skills, and in the center, shared values. The soft elements, on the other hand, can be harder to describe and are less tangible and more influenced by your company's culture. But they are just as important as the hard elements if the organization is going to be successful. All the elements are connected and depend on each other. A change in one element can affect all the others. But now let's understand the framework in detail by applying it to a real case. Okay, so let's apply this framework to my favorite car company, Tesla. About the strategy of Tesla. The strategy, direction, and overall business strategy for Tesla Motors are clearly defined and communicated to all employees and stakeholders. For example, they want to be the leading car company in electric-powered vehicles. And of course, Tesla tries to be very flexible and adaptable. Let's move on to the structure of Tesla. Tesla is a very flat organizational structure that is supported by learning and progressive organizations. There are not a lot of manager levels in between and more access to the senior management and leadership. This way, the employees feel more secure and confident. The second point is that they have a high coordination between different departments and can communicate with everyone very easy. The third point is that Tesla promotes teamwork and team-oriented tasks. Everyone should be able to work well in teams. And when it comes to decision-making, Tesla doesn't want only managers and higher positions to speak up, but everyone has the same right to bring up good ideas and make decisions. About the system of Tesla. The system at Tesla are largely departmental in nature and include, for example, human resource management, finance, marketing, operations, sales, supply chain management, public relation management, and strategy management.
Let's move to the soft elements. Beginning with the center, the shared values. Shared values are the core values of the organization and reflect its general work ethics. In Tesla's case, the core values are the following. Always do your best. We strive to apply the brightest minds and the best available technology to each and every new challenge. No forecast is perfect, but try anyway. Respect and encourage people. Always be learning. And respect the environment. About the culture of Tesla, the company celebrates diversity, and also Tesla has an internal policies to reduce the numbers of discrimination. And of course, the corporate culture at Tesla also promotes innovation and creativity. Let's move to the style of Tesla. Tesla has aimed to provide the most innovative products to its customers for which Nhưng mà được rồi, mọi người vừa xem vừa nốt tay lại cái phần của Tesla nha. The transformational leadership style is about motivating the employees and providing value to them, which increases their loyalty towards the brand and the company. Let's move to the next point of our framework, which is the staff. Tesla has a lot of employees around the world. Employees for different job roles and positions are hired internally as well as externally. Based on the nature of need, the Human Resource Department arranges for recruitments which may be permanent or contractual. Also, they organize training sessions if needed for the current employees. The last but not least important point on the McKinsey 7S framework are the skills. For Tesla, it is more important that you have extraordinary skills than a title from a very good university. And also Tesla provides a lot of training and workshops so individual employees can improve their skills. The advantage Tesla has against competitors is that the company attracts a lot of smart engineers. It is one of those companies you really want to work for. And that's pretty much about this framework. I hope you could learn something and thank you for watching. Ok, chị bật một cái clip như vậy thì chắc là chúng ta đã kịp nhớ lại được cái 7 cái S trong mô hình của McKinsey mà chị giới thiệu hôm thứ Ba đầu tuần rồi đúng không cả nhà? Và nếu mà trong clip này thì mình thấy được là mô hình này người ta dùng để làm gì? Người ta được dùng khi nào? Mình có nhớ trong clip nói đến không? Hồng với Cao Nguyên có nhớ không? Mai Trinh có đọc được đoạn đấy không? Ok. Trong cái clip thì họ cũng đã nhắc đến cái bối cảnh dùng của 7S và chị hôm trước thì cũng đã chia sẻ với chúng ta rồi. 7S thì thông thường người ta sẽ sử dụng để phân tích và đánh giá về cái sự thành công tương lai, tức là cái tiềm năng của sự thành công trong tương lai của một doanh nghiệp. Và McKinsey là một công ty tư vấn mà, nên là khi mà họ đến và họ tư vấn cũng như là họ đầu tư cho một doanh nghiệp nào đó thì bao giờ họ cũng sẽ phân tích 7S của doanh nghiệp với một cái tư duy là mình sẽ nhìn thấy những điểm những cái nét đặc thù, những cái điểm nổi bật của doanh nghiệp đó ở trong các cái chữ S gì. Như vậy là vấn đề ở đây là tìm ra những từ khóa để mô tả những cái nét đặc tính, đặc điểm của 7 chữ S này trong một doanh nghiệp. Và vừa rồi thì mình vừa xem 7 cái S của Tesla, và mỗi một cái S thì mình sẽ thấy là họ chỉ dùng vài cái keyword thôi. Ví dụ như là ở Tesla về phần skill thì mình sẽ nhìn thấy là họ tập trung vào training và yếu tố liên quan đến việc phát triển năng lực nhân viên, và đặc biệt là họ sẽ liên quan đến tập trung vào việc là tuyển dụng những nhân tài để làm thành cái lợi thế cạnh tranh của Tesla. Yes. Ok, thì đấy là 7S ha. Thì hôm nay chị cũng sẽ nhờ team mình là mình thảo luận nhanh ở trong team buổi sáng ngày hôm nay để mình đặt vào cái framework 7S đấy mà chị đã gửi đến chúng ta cái PowerPoint đấy. Một, để mình học lại cái cách của Tesla và mình thử bóc góc nhìn của mình về điểm nhấn group, về Seoul Center, để mình xem là đối với từng khía cạnh thì mình đang có cái gì, cái keyword của mình ở đây là cái gì. Có cái keyword nó positive tức là tích cực, nhưng có thể có những cái keyword mà nó đang chưa positive mình cũng sẽ đặt vào. Đối với những cái keyword chưa positive thì mình sẽ bôi màu đỏ để mình hiểu là đấy là những cái mà mình sẽ phải cần cải thiện trong tương lai. Còn những cái mà positive rồi thì mình sẽ để là màu xanh. Thì đấy là một gợi ý của chị để mình có thể cùng nhau làm buổi sáng ngày hôm nay. Vì tất cả những cái phần lý thuyết thì nếu mà mình chỉ nói lý thuyết không thì nó rất là không ok nếu mà mình không chuyển đổi
Nên là chị thấy rằng là có thể mình phải xoay lại là mình tranh thủ cái thời gian buổi sáng để mình làm việc cùng nhau, vì nếu không sau đó thì có vẻ như mọi người sẽ không làm việc được và mình sẽ không đến được cái kết quả như hiện tại mà mình đang follow theo cái kế hoạch của mình. Thì đấy là phần đầu tiên về mặt 7S nha. Bây giờ mình sẽ cùng chị sẽ đi đến tiếp một cái của Tesla, nhưng mà nó lại là góc nhìn của SWOT. Và SWOT thì cũng là một tool được phân tích rất là nhiều ở trong cái câu chuyện của lập ra kinh doanh cũng như là lập chiến lược. Thì bản chất của SWOT là nó sẽ là một cái được hiển thị, và nếu mà chúng ta nhìn thấy thì trước khi mà mình ra được cái hành động chiến lược của công ty ấy, trong mọi bối cảnh thì bao giờ mình cũng sẽ nhìn theo cái góc độ như này ạ. Chị sẽ mở một cái slide đây ạ. Thì SWOT nó cũng là một bức tranh mà nếu mà mình nhìn thấy thì mình sẽ thấy là nó bắt đầu từ hiện tại này, là mình sẽ phân tích các điểm mạnh, điểm yếu, cái cơ hội và thách thức của mình trong hiện tại. Và từ cái 4 cái bức tranh về SWOT này thì mình sẽ đi ra được cái action plan. Như vậy nếu như kế hoạch hành động là những việc mà chúng ta cần làm thì đầu vào của kế hoạch hành động phải là những điểm mạnh, điểm yếu và cơ hội của chúng ta, và những cái được gọi là đe dọa của chúng ta. Từ đó chúng ta mới tạo ra những cái hành động để mà chúng ta sẽ nâng lên những cái năng lực ở cái phần mà điểm yếu, và chúng ta cũng sẽ có những cái hành động để đối ứng với những cái đe dọa ở trên thị trường. Và đồng thời mình cũng sẽ tập trung vào những cái hành động trọng tâm mà nó là công thức thành công của mình. Đấy chính là điểm mạnh của mình. Điểm mạnh của mình tức là công thức thành công của mình. Điểm yếu của mình là những điểm mà mình cần phải tiếp tục trau dồi phát triển lên để mình có thể có một cái sức mạnh trọn vẹn hơn, toàn diện hơn. Còn cái cơ hội thì chính là cái việc là mình sẽ có những cái cơ hội phía trước của mình là gì đang có sẵn để mình tối ưu trong cái bài toán về cái hành động. Và từ đây, từ cái hành động thì nó sẽ dẫn đến tương lai. Thì đây là cái framework ha, cái framework tư duy. Vậy thì chị sẽ quay trở lại là trong cái việc lập cái kinh doanh thì bao giờ mình cũng sẽ làm chương trình hành động chiến lược, các cái dự án chiến lược, các cái kế hoạch hành động. Mà muốn đi đến các kế hoạch hành động đấy thì mình phải bắt đầu từ câu chuyện là phân tích SWOT. Thì đó là lý do tại sao mà mình sẽ nhìn thấy là cái chữ SWOT bao giờ nó cũng sẽ được xuất hiện trong cái bảng được gọi là phân tích hiện trạng tổ chức, phân tích hiện tại, phân tích cái điểm A hiện tại. Thế nên là hôm nay mình cũng sẽ xem một cái phần của Tesla về SWOT để mình lại có một cái góc nhìn xem họ phân tích như nào ha. Và nếu được thì mình cũng giúp chị là mình có nốt tay lại một số các cái ý tưởng mà họ đã áp dụng trong cái phần SWOT này. Đã quay tiếp. In this video, we'll use the SWOT framework to analyze Tesla and organize our thoughts about the company. Hopefully, a 360-degree analysis of its strengths, weaknesses, opportunities, and threats will improve our idea about the firm's future outlook. Tesla was founded in 2003 and is on the mission to become the first successful pure electric vehicle producer in the world. Also, it aims to be one of 2 U.S. auto producers that have not filed for bankruptcy, the other one being Ford. Let's start with the company's strengths. First of all, everyone has heard of Tesla, right? So it definitely has strong brand recognition. Actually, Tesla is the most recognized electric car producer in the world. Quite an advantage with respect to other companies that are about to enter the industry. Moreover, many customers appreciate Tesla's innovator's spirit and the fact that it is a first mover in the automotive industry. Such originality, coupled with aesthetically pleasing design and positive customer experience with the product, justify Tesla's premium pricing and choice of differentiated competitive strategy. Elon Musk, Tesla's notorious CEO and major shareholder, is one of the most famous and appealing businessmen around the world. His ability to tell a story and involve the public is unmatched. By doing this, he wins over many people who actively follow his businesses and will likely become customers. What is very important, such customers can be very loyal if handled correctly, which is priceless in the long run. Tesla is attractive to people because it doesn't simply sell cars. The company sells a story, the story of an organization which is in business with an ideal purpose, to preserve the global environment. Probably this is Tesla's most valuable strength.
Along with that, we can mention several other important advantages the company has. Its cars are ahead of the competition in terms of battery range and experience with battery production and recharging. Tesla has put in motion a plan that would make it the biggest battery producer in the world. The company intends to construct several gigafactories, 3 in the US, 1 in Europe, and 1 in Shanghai, resulting in a significant cost advantage against competitors who outsource battery production. Tesla's autopilot feature has been operational for several years now, accumulating more and more data and testing in real-life conditions. In a future where we will increasingly depend on autonomous vehicles, Tesla's experience with autopilot would be extremely valuable. Of course, we also need to mention the company's supercharger network, allowing Tesla owners to charge their vehicles for free in a very fast way when on the road. In a perfect world, this would do. However, we live in a fossil fuel-dominated world, so let's consider Tesla's competitive weaknesses too. Number one, and quite important, Tesla continued to burn cash in 2017 and 2018. The company has not turned a profit ever since it was founded. That's understandable considering that it grew rapidly with the goal of becoming a true global auto producer. Plenty of investments were made to achieve that. Negative cash flows are a problem, given that Tesla's stock price is under significant pressure from short sellers who believe the company is overvalued. The fact that Tesla isn't a traditional mass-market car producer became obvious in late 2017 and 2018, when the company started producing Model 3. The automatic production line it had constructed didn't function properly, and Tesla was unable to reach its target of 5,000 automobiles per week for about a year. This proves that it can be very hard to make the transition from being a premium sports car producer, delivering several thousand cars per month, to a mass-market company. It is very likely that the company will experience similar challenges when it attempts to realize cost efficiencies and improve margins. Traditional car companies have the advantage that they have been in the business of producing at scale for decades. Tesla is an innovator in its field, but some may feel that Elon Musk's idea to make all of their patents open source was a bit naive and idealistic, endangering the company in the long run, as it wouldn't be able to protect its inventions from imitation. The last weakness we'll add here is Elon Musk's divided attention. The fact that Tesla has a CEO who is responsible for 4 separate billion-dollar entities is a bit disturbing. First, is he going to be able to sustain such workloads in the long run? And second, how much of Elon Musk's time is spent working on Tesla? Besides strengths and weaknesses, we should also consider future opportunities too, right? Let's go ahead and list some possible developments that could help the company succeed in the long run. The electric car market is the future of transportation. Most people agree on that. How fast will the transition to electric vehicles be? Most people disagree on that. Nobody knows. Some experts believe it will happen over the next 10 years. Others, especially the ones involved with petrol refineries, claim it would take at least 40 years. One thing is certain, though. For Tesla, the faster the transition to electric vehicles, the better. Currently, the company is well positioned to win a significant market share of people switching to electric vehicles. In a favorable scenario, this could be great for Tesla, as very few of the other automobile producers are ready to compete in the electric vehicles market at full scale. So that's definitely one opportunity. Another one is that Tesla expanded its product range, remember? Because of their merger with SolarCity, the company now offers batteries, power walls, and other equipment related to production and storage of renewable energy. A rising demand for renewable energy could mean more business for Tesla. Furthermore, Tesla's huge industrial batteries will become a very interesting product line in the event the renewable energy market continues to grow at this pace.
If it speeds up even further, the demand for storage of electricity produced by renewables will rise sharply. Of course, there are some very enticing opportunities ahead of the company in terms of economies of scale, increasing volumes of production, and hence lowering the cost of production. Think Model 3, for example. Economies of scope. Producing different types of vehicles will probably be more efficient when the range of products Tesla offers expands, and R&D costs can be shared between different models. Another exciting opportunity is factory automation. Elon Musk shared that at some point, the production hell the company experienced was caused by too much automation, and the level of automation of its Model 3 production line had to be reduced. That was a painful experience. But now that Tesla has the scar tissue and has learned a valuable lesson, it will probably try to build up on what was attempted before, removing flaws from the automation process. This could result in improved production volumes and lower costs, especially in terms of production personnel. Okay, great. One of the weaknesses we mentioned was that Elon Musk divides his time between several companies. Well, this can be a problem, but it also can be highly beneficial in the right circumstances. Elon Musk is involved with firms like SpaceX, The Boring Company, neurotechnology firm Neuralink, and nonprofit organization OpenAI. At some point, it is highly likely that synergies between these organizations could help Tesla improve its competitive position and know-how, providing a valuable advantage against traditional auto producers. The last piece of our SWOT analysis are the threats ahead of the company. As we mentioned before, the gradual transition to electric vehicles can happen in 10, but it can also happen in 40 or more years in a favorable scenario. Slower transition is a significant threat because it strips Tesla from its first-mover advantage and puts it in a position to operate in a market that is not growing fast enough. Such a scenario isn't very likely, given that most research indicates the electric vehicles market is about to experience tremendous growth over the next several years. Of course, the entry of traditional producers is a significant threat, as we discussed. Firms like BMW, Volkswagen, and Daimler will undoubtedly enter the market. As Tesla continues to release new models, there is no guarantee production difficulties would not appear again. This is another threat. Finally, one has to consider tax incentives for electric vehicles that are allowed in the US and around the world. At the moment, governments subsidize electric vehicles through tax deductions and other similar incentives. In the US, for example, automakers are allowed to sell up to 200,000 subsidized vehicles at the maximum incentive rate of $7,500 per vehicle. Then incentives are halved to $3,750 per vehicle, and so on. Although people from the automotive industry have asked for these incentives to be kept intact, even after reaching the 200,000 threshold, US politicians seem reluctant to do that. So, discontinuing incentives for electric cars is another threat for an electric producer like Tesla. Okay, perfect. I believe this wraps up our extensive SWOT analysis, in which we looked at Tesla's strengths, weaknesses, opportunities, and threats. Hope it was interesting for you, and thanks for watching. Ok. Mọi người có xem được kịp cùng với chị không? Có xem được cùng với chị ở trên clip hơn 11 phút vừa rồi đúng không? Chúng ta cho chị một vài cái ý nhận xét được không? Mình xem sau hai cái phần 7S và suốt của Tesla thì mình thấy gì? Mình thấy như nào với cái tính ứng dụng của hai mô hình này và cái cách người ta chuyển đổi trong cái phần đối với doanh nghiệp? Trân với Quyên mình có đang ở trên màn hình cùng với chị không? Dạ có cô, em đang ghi bài. Cảm ơn em. Ok, chị cảm ơn Quyên. Hello Tôn, em đang cùng mọi người chứ? Thank you.
Rồi ạ, mình cho chị một vài cái nhận xét được không, cái chia sẻ được không, Mai Trinh, Cao Nguyên, các cái thành viên rất là chịu khó tích cực đẩy thuyền. À, như vậy là hàng năm là suốt này là công ty cũng đưa vào phân tích vậy hàng năm phải không Mai Chi? Chị tin là bốn cái chữ cái kiểu suốt bao gồm điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, thách thức là rất là quen thuộc với các doanh nghiệp. Ngày hôm nay khi mà mình xem Tesla và phần phân tích của Tesla thì mình có thấy có cái gì mà mình thêm không em, ngoài cái mà mình đã được làm trong những cái thời kỳ trước đây của công ty theo định kỳ hàng năm, em có một cái gì bổ sung không? Ừ, mình coi Tesla mình thấy là phân tích sâu hơn rất là nhiều. Chị cảm ơn em. Hồng thì sao? Xong chị cũng sẽ nhờ Bảo Lam chia sẻ góc nhìn của em nha. Ừ, yeah. Chị nhờ mọi người cùng chia sẻ nhé. Dạ, phân tích thực trạng, am hiểu sâu về ngành và thị trường. Ừ, am hiểu sâu về ngành và thị trường. Dạ, chính xác là cái từ rất là bao trùm, cái từ rất là bao trùm. Nhàn thì sao? Chân với cả Quyên với cả Cao Nguyên, Tôn, Vi, Huỳnh Như, Hồng Anh. Tại vì chúng mình sẽ thực hiện việc chuyển đổi này lại đối với cả điểm nhấn group, và như là Mai Trinh nói là hàng năm mình đều làm ấy, lần này mình làm tiếp và mình làm cùng nhau thử để mình xem là với cách cách học và cách mình phân tích của Tesla như vậy thì Chiêu là người truyền cảm hứng đến khách hàng, biến thách thức thành cơ hội. Ok, các sản phẩm đón đầu thị trường, tầm nhìn dài hạn. Yes. Tôi với cả Quyên có comment gì không, có ý tưởng gì không? Nhàn đang bàn về các khía cạnh, điểm mạnh, điểm khó. Vâng, phân tích được các cái điểm toàn cảnh, các cái toàn cảnh và rõ nét về cái định hướng chiến lược sắp tới của doanh nghiệp và người điều hành. Yes. Ok ha. Vậy chị có thể đề xuất là nhờ mình
Tại vì là nếu mà đi tiếp các cái phần phương pháp luận tiếp thì chị thấy là cuối cùng nó cứ dựa thành mỗi ngày mình có thêm một chút phương pháp luận, nhưng mà cái phần chuyển đổi thì mình lại không đạt được. Và chị rất là mong làm sao để có thể thúc đẩy được phần action của mình, bởi vì cái action cuối cùng thì nó mới ra được kết quả. Và cảm giác như nó đang bị kiểu bị get stuck ở đoạn này. à, Nên là hôm nay chị em mình dành thời gian một chút cùng chị để mình thử quay lại với cái điểm nhấn group, hay là mình gọi một cái thương hiệu của mình là Serum Center đi, để mình thử đưa góc nhìn của mình SWOT vào, hoặc là 7S vào. Thì chị đang tính là đề xuất thành 2 team được không? Một team mình view ở view 7S, hay là mình sẽ mượn SWOT thì mọi người sẽ muốn làm theo cái mô hình nào? Tại vì khi mà chị đưa 2 cái mô hình này vào ấy, thì chị muốn chia sẻ là người ta có thể xài 2 cái framework này để phân tích về một hiện trạng doanh nghiệp, thì chúng mình sẽ thấy là cái frame nào mà mình dùng quen hơn. SWOT thì đương nhiên là rất phổ biến nha, SWOT thì đương nhiên là rất phổ biến nha. Còn 7S thì nó là một cái frame chi tiết hơn. Còn nếu như kinh nghiệm của chị và khuyến nghị thì chị sẽ thường hay gộp 2 cái này vào nhau. Tức là khi mà mình nhìn về SWOT ấy, là nó đã bàn về điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, thách thức. Thế thì khi mà mình nhìn tiếp vào 7S ấy, thì mình sẽ nhìn thấy là mình điểm mạnh ở chỗ nào? Điểm mạnh về chiến lược à? Hay điểm mạnh về tổ chức à? Hay điểm mạnh về con người? Hay điểm mạnh về văn hóa? Hay là điểm mạnh về phong cách lãnh đạo? Hay điểm mạnh về cái gì? Thì hoàn toàn mình có thể xài 7S là một cái đệm nhỏ. Chúng ta hiểu ý chị không ạ? Tại vì nếu mà mình nhìn bản chất là mình nhìn cái điểm mạnh không á, thì mình sẽ bị chung chung. Tức là mình sẽ gọi tên ra một cách không có cái căn cứ lắm. Ý chỉ là thiếu một cái phên đệm. Yeah. Ok. Thì chị nghĩ là mình sẽ lên mượn 2 cái tư duy này cùng nhau, và đó là lý do tại sao mà chị giới thiệu đến cả team mình là 2 cái mô hình. Mặc dù là từ xưa đến giờ thì mọi người hay chỉ nói đến SWOT thôi, thì chị đề xuất là mình sẽ làm cả 2. Và cái template mà chị gửi đến chúng ta cũng bao gồm 2 cái mô hình, một cái là 7S và một cái là SWOT chỉ để bên dưới. Thì chị nhờ team mình sẽ mình chia làm 2 team được không, hay là mình để một team thôi, mình chia làm 2 team nhá. Vậy thì mình sẽ làm cả hai cho 2 team, hay là một team làm 7S, một team làm SWOT? Chị đang tính là mỗi một team đều làm cả 2 đấy. Thế thì mình sẽ bóc ra được không? Chị đề nghị là Lam và team vận hành mình làm một nhóm nhé, để mình có cái 2 cái view độc lập. Xong mình thử combine vào nhau để xem cái view nó có giống nhau không. Mọi người nghĩ nào? Nếu mà chúng ta thử nhau cùng nhau làm theo hướng như này. Yeah. Ok. Vậy thì chúng mình dành cho chị buổi sáng hôm nay để mình cùng cùng làm với chị nhé. Chị sẽ tạo thành 2 nhóm và chị sẽ assign các nhóm ha. Bảo Lam này, Nhàn này, Chân này, Quyên này. Là sao? Có nghĩa là 13 nhưng mà chỉ có 3-4 người vận hành, còn lại là của Thế là ít em. người quá hả? Mà em nghĩ chắc không sao đâu, cô được. Tại vì cái này là cô nộp Hồng một. Trần. Dạ. Bởi vì thực ra là cuối cùng sẽ có Cao Nguyên này, một nhóm nữa là Cao Nguyên này, Hồng này, Mai Trinh này, Tôn Tôn. Thì cũng cũng bao nhiêu đó 4 người người. thôi. Yeah, cũng có 4 người thôi mà. Nên là nên là chị đã tính là như vậy thôi. Còn Hồng Anh với Như thì mình sẽ bổ trợ về 2 nhóm nha. Còn Vi thì chị đang không biết là Vi có đang online không. Vi đang di chuyển về quê hả cô, nên chắc cho bạn em đang di chuyển xe á cô. Vậy thì Nói chắc chắc là Vi sẽ tham gia được ở phần lắng nghe cùng mọi người thôi ha. Thế thì dạ Vi ok. sẽ nên ở nhóm, Vi sẽ nên ở nhóm của cùng với cả bảo bên vận hành hay là bên khách hàng back office? Vi cho bên em. Để Bảo Lam nha. Dạ. Ok. Vậy là còn lại là Hồng Anh và Như thì sẽ về nhóm 2. Ok. Chị đã làm xong việc tạo nhóm ạ. Và cái